đơn giản em là ờm, nếu mà tất cả mọi thứ đều đang xáo trộn, struggling, tất cả mọi thứ đang messing up cùng một lúc thì chia nhỏ từng việc ra là mình cần phải làm cái gì trước. Bây giờ trước cái task nào mình cần phải làm vậy, cứ từ từ rồi nó sẽ hết, nó sẽ xong thôi. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn trở lại với Sunny Valley, thung lũng nắng, nơi chúng ta nghe những câu chuyện về thân tâm tuệ của những khách mời để chúng ta có thể hiểu về hành trình phát triển bản thân cũng như học tập từ những khách mời của mình. Hôm nay chúng ta sẽ welcome Phương Thảo, hiện tại đang là học sinh năm thứ 2 tại University Changshu, China. Đây là một cô gái trẻ tài năng bản lĩnh và có một trái tim rất là ấm áp. Thảo từng là Á khoa trường Trung học phổ thông chuyên khoa học xã hội và nhân văn. Thảo đạt được nhiều thành tích nổi bật từ danh hiệu học sinh xuất sắc, lọt vào vòng chung kết chương trình lãnh đạo thanh niên Đông Nam Á đến học bổng toàn phần từ các chương trình ở Mỹ, Úc và Hàn Quốc. Hiện nay, Thảo đang theo học tại Changshu, nơi bạn ấy dẫn dắt câu lạc bộ Kayak, là đại diện nhà Ohana và thành viên của hội TEDx University Changshu. Câu chuyện của Thảo là minh chứng rằng thành công không chỉ nằm ở việc đi xa, đi đến đâu, mà là ở việc chúng ta giữ được giá trị của mình trên hành trình đấy như thế nào. Chào mừng Thảo đến với Sunny Valley Podcast, thung lũng nắng. Hello Phương Thảo, cảm ơn em đã dành thời gian cho Sunny Valley, thung lũng nắng, nơi chị nói chuyện với những cái bạn trẻ như em hay là những anh chị đi trước trong USC để có thể hiểu thêm về quá trình học tập và phát triển của các bạn. Thì đầu tiên đó là chị muốn hỏi, hiện tại em đã là học sinh năm thứ 2 đúng không? Tại USC thì có những cái thay đổi nào mà em nhận thấy ở bản thân từ hồi tham gia USC tới giờ? Thì em cảm thấy cái môi trường ở đây thật sự rất là năng động, mọi Ừ. người rất là friendly, rất là thân thiện, cởi mở, có thể nói về cứ topics nào. Và em cảm thấy đó là cái điều mà em chưa hoàn toàn có cơ hội làm được như thế khi mà em ở Việt Nam với trường cấp 3 cũ của em. Thì đó, thì em thấy khá là hay. Ừ. Ngoài ra thì lúc mà em mới đến thì tất nhiên là em cái chương trình học nó cũng khác nhau nên là em cũng mất một khoảng thời gian để adapt bản thân với những sự thay đổi đó. Ừ. Thì lúc mà em lên TP2 như thế này rồi thì em thấy là thật sự là em cần phải focus hơn, rồi là em biết là từng cái môn học nó require mình cần phải làm cái gì và mình cần phải tập trung hơn, nhiều hơn cho môn nào mà mình đang bị yếu hơn. Hoặc là em cũng cần phải tập trung cho application của em, bởi vì năm cuối rồi bọn em cũng phải apply cho đại học. Thế thì hiện tại ở USC em đang học cả 6 cái môn nào trong chương trình IB? Em có thể chia sẻ thêm là vì sao em quyết định là học cái môn học đấy và môn học đấy cho em những cái sự hiểu biết thêm như thế nào và thay đổi như thế nào không? Philosophy là một môn học khá là có thể nói là thú vị nhất trong số môn học của em. Bởi Ừ. vì ngày hôm đầu tiên em vẫn nhớ là thầy hỏi tụi em là các em có thể chia sẻ tại sao em lại chọn môn philosophy này không? Thì em bảo là ở Việt Nam thì cái môn triết học thực sẽ chỉ là cấp ba chưa được học mà là đại học. Sinh viên các thứ mới bắt đầu được học, tiếp cận đến môn triết học này. Ừ. Nên là em rất là tò mò cái chương trình của triết học cho học sinh cấp 3 nó sẽ Ừ. nào. Và đúng là lúc mà em bắt đầu bước vào học là em thấy cũng khá là choáng, bởi vì có cái mà nó khá là trừu tượng, cần phải nó cần phải mình phải, kiểu, đào sâu hơn, rồi là rất là nhiều thời gian để đọc sách, để Ừ. hiểu về cái concept đó. Ừ. Nên là, em thấy đến bây giờ thì em có thể nói là philosophy là một cái môn mà em vẫn đang struggle với nó, nhưng mà Ừ. em vẫn thấy thú vị. Nên là hiện tại thì em thấy rất là vui, bởi vì em thấy không thấy hối hận gì khi chọn. Hứm. Yeah, yeah. Lần trước chị nói chuyện với Gaby ấy, thì Gaby cũng chia sẻ qua về những cái activity của bên Jiangsu có những cái gì. Hiện tại thì class em đang học những cái đang theo những cái hoạt động nào? Task của em là, hồi năm thứ nhất, tức là trường em có yêu cầu là, trong trong 2 năm học thì mỗi năm phải ít nhất là tham gia 2 hoạt động. Và Ừ. trong 2 năm học là cần phải, hoàn thành 3 cái, đó là creativity, activity, service là task.
Thì năm thứ nhất em hoàn thành luôn 3 mục tiêu luôn là em chọn kayaking. Kayaking là activity, Ờ, service em là enlightenment và, creativity của em là TEDx. ờ, Kayaking là bọn em sẽ ra hồ hoặc là nào mà mưa thì em sẽ ở trong bơi ở kayak với nhau rồi là chơi cái trò chơi liên quan đến kayak. ờ, Còn ở ngoài hồ là bọn em sẽ đi vòng quanh trường, bởi trường khá là ờ, to. ờ, Còn TEDx nó như kiểu là bọn em sẽ tìm ra một cái concept rồi là bọn em sẽ đi làm việc với nhau rồi là làm việc với những cái người mà truyền cảm hứng và liên quan đến cái topic đó mình mời họ để có thể chia sẻ thêm những cái insight về cái topic đó. Và cái cuối cùng của em là enlightenment, là ờ, bọn em sẽ đến một cái môi trường, em nghĩ là cấp và đầu cấp 2 gì đó, thì mình sẽ nghĩ ra cái topics liên quan đến ví dụ như là ước mơ hoặc là khoa học gì đó. Em sẽ chuẩn bị trước, prepare trước ở một cái session prepare, xong rồi ừ, tuần sau em sẽ đến cái trường đấy, bọn em làm theo cái plan đấy, bọn em sẽ engage với các em học sinh rồi là chơi những trò chơi với nhau. Thì em ừ, thấy cái ừ, thật sự là khiến em khá là vui. Nó không chỉ là hoàn thành mục tiêu task mà trường đề ra mà bản thân ờ, mình cảm rất là engage với những cái ừ, việc đấy. ừ, cái đấy rất là quan trọng, bởi vì là chị nghĩ trong cuộc sống không chỉ có mình có dành thời gian để improve bản thân, mà UC hay là chương trình IB dạy chị đó là cần phải cho đi và support những cái người xung quanh, in different ways. Ờm, cái đợt vừa rồi chị thấy các bạn có gửi ảnh khi mà các bạn mặc, áo dài để tham gia cái ngày, gọi là, UWC Day. Thì ở UWC cho những cái bạn mà đang nghe thì chắc chắn là nhiều người không biết đó là UWC có rất là nhiều những cái hoạt động cultural sharing để mọi người có thể chia sẻ văn hóa với nhau. Em có thể chia sẻ thêm, đây là cái năm thứ 2 mà em tham gia UWC Day ấy, thì có những cái nét đặc biệt nào ở UWC Day ở Changshu hay là generally ở UWC Day mà em thấy là muốn highlight để chia sẻ với người nghe không? Em nghĩ là em lúc mà em mention tới Erosi đây thì có 2 thứ mà, thật sự là đang ở trong suy nghĩ với trong đầu em, đó chính là thứ nhất là flag video. Tức là bọn em học sinh sẽ tự engage với nhau, rồi là hỏi nhau là, các bạn nước này nước kia có ai có muốn bring flag của mình đến một cái location nào để film. Bọn em sẽ film là, kiểu, hô to tên đất nước của mình, rồi là địa địa điểm nơi mình sinh sống, và Ừm, mình hô đến xong rồi sẽ có một bạn film cái đấy, rồi bọn em sẽ ghép vào với nhau và show cái video đấy lên trên, hội trường trên theater hôm Europe Day. Thì em thấy cái đấy khá là vui vì là tất cả các bạn rồi là, mọi người đều rất là engage vào cái ừm. video đó. Và cái thứ hai là, lúc mà chụp ảnh Europe tất cả với nhau ở dưới, ở chỗ cổng trường Chị thì có thấy cái ảnh đấy. cái ảnh đấy em thấy là lúc mà em đi ngang qua cái hallway của trường thì em năm nào trường cũng làm cái ảnh tập thể như thế để show cho mọi người thấy là đây là trường của mình, trường rất là nhiều, các bạn đến từ đất nước khác nhau rồi là diversities các thứ. Đối với hoạt động mà chia sẻ về văn hóa ấy, thì bình thường em làm những cái việc gì để mà share, Vietnamese culture với các bạn xung quanh? Thường thì em sẽ, share culture theo cách là kể các bạn là Việt Nam là có những món ăn ngon này, món ăn ngon kia, hoặc thỉnh thoảng bọn em đang có holiday Golden Week, bọn em rủ nhau rồi là đặt những cái ingredients, rồi là làm đồ ăn Việt Nam với nhau để share về culture là đấy, thực ra là ăn những cái món như thế này, rồi là cũng share với các bạn là dạy các bạn là có cái điệu nhảy này của Việt Nam rất là nổi nè, tụi mày có muốn học không? Có học Ờ, dance này không? ờ, Thì đó là những cái mà em thấy là dù là nhỏ thôi nhưng mà các bạn biết là, đây là Việt Nam, đây là những cái nét đặc trưng riêng. À. ừm, ừm. Ờm, lúc sáng chị có nói chuyện với Khoa, ở Costa Rica, sau đấy chị có hỏi Khoa một câu mà chị cũng muốn hỏi lại em, đó là cái thời gian mà em apply USC ấy, cả cái quá trình đấy thì em đã, hiểu thêm về bản thân như thế nào và phát triển hơn như thế nào? Và trong cái quá trình apply đấy thì có những cái kỷ niệm nào mà đáng nhớ mà em muốn share không? Ừm. Ờm, em nghĩ là trong toàn bộ cái quá trình
mà em apply cho university thì em thấy là em được hiểu hơn về bản thân, là bản thân em không phải là một introvert, cũng không phải là một người extrovert, mà em cảm thấy là không phải là một gái với bất cứ một cái tính từ nào hết. Bởi vì thông qua những cái activities mà NC tạo ra cho tụi em thì em mới thấy là bản thân em cũng có những cái competitive aspect, nhưng mà cũng có những cái lúc mà em muốn observe là em cần gì, em cần phải thể hiện điểm gì. Và kể về một cái câu chuyện của ở em thì em lại thấy em rất là sensitive về cái việc đấy, nhưng mà em vẫn rất open để mở ra để kể với mọi người. Nên là có những cái em chưa được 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 có cơ hội thể hiện ra, thì thông qua cả một cái hành trình đấy thì em thấy là kiểu open rất là vui, vì em có cơ hội được thể hiện tất cả những điều đó và hiểu hơn về bản thân mình. Trong cái University đây chị nhớ đó là em đã, thể hiện bản thân, ngoài ra em cũng rất là show care cho mọi người ấy. Chị nghĩ cái đấy rất là hay, vì là trong University đây chị thấy nhiều bạn là, show rất là nhiều luôn. Các bạn nghĩ là, hey, đấy là cách để thể hiện bản thân, đó là phải càng, kiểu là, nói nhiều hay là thể hiện bản thân càng nhiều càng tốt. Đấy, thì chị nghĩ là important để các bạn có cái sự balance. Đấy, khi mà em share về bản thân ấy, chị thấy, có một điều nữa đó là rất là, yourself, tức là các bạn sẽ không cố đặt ra một cái hình tượng nào đấy, các bạn nghĩ là, mấy anh chị này sẽ thích cái hình tượng này nên là mình sẽ cố gắng làm cái đấy. Nhưng mà các em đấy, đặc biệt là những cái bạn mà được chọn năm năm đấy thì là những người mà chị cảm giác đó là rất là bản thân các bạn. Có thể là bản thân các bạn không có perfect đâu, nhưng mà các bạn rất là, có cái tôi, mang tính cá nhân của các bạn đem vào rất là nhiều và thể hiện rất là tốt, đấy. Rồi, thì ngoài ra mà học ở USC ấy, chị tưởng tượng là sẽ có rất là nhiều những cái khó khăn mà em có thể phải trải qua. Em share ban đầu ví dụ là học tập thì nó khác, và ngoài ra có những khó khăn nào mà em trải qua mà em muốn, highlight để cho những cái bạn mà sau này USC hay là chuẩn bị du học có thể aware được không? Em nghĩ là thực sự là cái này có advice không phải là mình giỏi hơn hay là mình superior hơn, mà là chỉ là em đã từng trải qua những cái emotions, những cái experience như thế ấy. Và là be confident là một cái key, đừng có bao giờ kiểu ngờ vực cái khả năng của bản thân. Chắc Đúng chắn là rồi. mình có thể là yếu đuối một chút, để mà là phải tin rằng là sẽ làm được và mình sẽ qua được thôi. Mẹ em luôn dạy em là nếu mà tất cả mọi thứ đều đang xáo trộn, struggling, tất cả mọi thứ đang messing up thì một lúc thì chia nhỏ từng việc ra là mình cần phải làm cái gì trước. Bây giờ trước cái task nào mình cần phải làm vậy, cứ từ từ rồi nó sẽ hết, nó sẽ xong thôi. Nên là không Đúng rồi, không chính xác. đừng có stress quá, vì là tất nhiên là TP2 em nghĩ bạn nào cũng stressful, nào là chuẩn bị IB, final exam, predicted grades, application, mọi thứ. IA bọn em cũng đang rất là struggle với IA rồi là ED nó cũng tất cả ai cũng rất là stress. Và em thấy là mental health ở môi trường như thế cũng là một điều rất là quan trọng, thì em nghĩ rằng mình cố gắng balance và thêm rồi là kết hợp với việc mà socialize with people, like talking or like going around the campus or like doing some other activities, mình gọi là có thể kiểu relax hơn một chút rồi mình lại quay vào mình học tập, mình làm việc tiếp, thì em nghĩ là mental health and be confident. Đúng rồi, mental health rất là quan trọng. Chị nghĩ đây là cái mà, đặc biệt là mấy bạn mà vừa qua ấy, vừa sang ấy sẽ bị rất là nhiều, đó là, struggle về, không biết là có thể balance mọi thứ như thế nào ấy. Thì cái này chị cũng đã hỏi một số bạn thì các bạn cũng share cái tip similar với em, đó là phải học cách để relax một chút, rồi là học cách để break down những cái task rất là bự thành những cái task bé hơn, để sau đấy mình mới làm được ấy. Thực ra đây là cái advice generally, không chỉ có học ở IB, ở USC mà in life luôn. Muốn làm bất cứ cái project hay là cái gì cũng phải là learn how to break down và handle things như thế. Thì ở trong cái quá trình mà, học tập và làm việc ở nước ngoài ấy, chị nghĩ chắc là có những cái conflict và, hay là different opinions mà em đã nghe và observe từ một số người xung quanh em ấy.
Em có thể share thêm, một vài cái example khi mà có những cái conflict xảy ra và em đã resolve nó như thế nào không? Ừm, Trường em có một cái, gọi là, exactly every Monday, gọi đó là No Electronic Devices at Dinner. Và em Ừm, có observe được một vài những cái buổi chia sẻ khá là thú vị. Tức là bọn em sẽ, cho một cái topic nào đó lên chiếu slide trên màn hình, rồi là mọi người sẽ để mic ở tất cả các cái tầng và mọi người ai sẽ có opinion, sẽ từng cái share. Và thường thì em thấy là các bạn sẽ các bạn không phải là kiểu conflict với nhau mà các bạn đang gần như là share cái opinion. Còn những ai mà ừm, không thích cái opinion đấy thì mình sẽ đứng sau bạn đấy, bạn ấy nói chuyện, bạn ấy nói chia sẻ các opinion xong thì cái bạn không đồng tình bạn sẽ đứng lại nói chia sẻ theo một cách rất là cởi mở, rất là open. ừ. Em thấy cái đấy khá là hay mà em observe được trong suốt cái hành trình em học ở đây. Cái đấy sao rất là giống với ở Pearson bọn chị có một cái gọi là village meeting ấy, gọi là, họp ở trong làng. Nên là mọi người sẽ đến cái theater mà của các bạn học theater ấy, rồi là sau đấy mọi người sẽ ngồi ở đấy và có topic và bọn chị cũng share với nhau. Nhưng cái không chỉ có topic globally nhưng mà có cả những cái topic rất là, ừm, interesting mà trường đã, trường observe là "Hey, these are ongoing trong trường" và trường muốn mang lên để cho các bạn chia sẻ xem như thế nào á. Thì chị nghĩ cái thời đấy chị cũng giống em, chị học được cách, sao ta, accept những cái differences, và respect những cái đấy. Chị nghĩ cái đấy là một cái bài học rất là quan trọng, đó là khi mà có những ý kiến khác nhau ấy, thì, let other person talk first, sau đấy mình sẽ listen. Đấy, cực kỳ quan trọng luôn. Và năm nay chị thấy là có rất là nhiều bạn, có những cái câu hỏi liên quan đến việc đó là, liệu, UGC có phải dành cho bản thân mình không ấy. Thì khi mà chị, đọc cái chia sẻ của các bạn ở trên, ờm, Road to UGC ấy, cái forum ấy, thì chị thấy có rất là nhiều question khá là interesting mà liên quan đến cái việc mà em share ở lúc trước nữa, đó là, không biết là UGC có dành cho mình không? Thì em có thể dig deeper vào cái việc là cái moment nào khi mà em tới đấy và em thấy là, mình cũng không biết đây có phải là môi trường dành cho mình hay không? Cái này là nhiều người đã experience rồi nha, không chỉ có em, nên là chị muốn nghe thêm về cái đấy. Bởi vì có những lúc mà em thực sự cảm thấy doubt myself là mình có phải mảnh ghép phù hợp với hedonism không? Bởi em không hay, nói, em không hay, engage theo như thế. Và Hứm, có những lúc là em thấy các bạn "Ôi, sao các bạn giỏi thế? Sao các bạn hứm. tiếp nhanh thế?" Mình vẫn Yeah, yeah, sốc. yeah, yeah. Đứng dậm chân tại chỗ, các bạn làm được việc này, các bạn làm được việc kia. Rồi là em ở đây em cũng fail nhiều hơn, em bị trượt cái này, em trượt cái kia, em không làm được cái này. Thì tất cả mọi thứ nó dồn vào khiến em doubt myself là việc mình thật sự có phù hợp hay không? Hay là mình cứ cố chấp là mình phải vậy. Thì em cái solutions của em là em cố gắng nhìn cái problems theo một cái perspective khác. Ví dụ như là, em trở thành speaker của một event nào đấy, em thấy là "Ôi, chắc là mình có thể là chưa chạm được sâu tới vấn đề mà mọi người khác chạm được thì mọi người sẽ đại diện để mọi người đứng lên nói thì mình vui thay." Và hoặc là có những cái là ví dụ như là môn này em không giỏi, em thấy em vẫn đang dậm chân tại chỗ thì em sẽ không đổ lỗi cho bản thân nữa mà em sẽ bảo là bây giờ mình phải tìm cách nào đấy để đứng lên để solve cái đấy, mình phải tìm hiểu cái resources nào mà khiến mình học tốt hơn. Hoặc là có thể là Hứm. bài của bạn, bạn Yeah. làm như thế nào, mình muốn học hỏi thêm từ bạn. Mình đã cố gắng là vượt qua bằng cách là tìm cái giải pháp cho nó chứ không phải là mình Đúng đứng đấy rồi. observe Ừm. cái vấn đề của mình như thế. Cái vấn đề đấy thì mình cứ bị suy nghĩ nhiều quá, mình overthink nhiều quá, mình chỉ đứng đấy mình nhìn mọi người làm, mình không bắt tay vào mình thực hiện hóa như thế. Hứm. Vậy thì chắc chắn mãi mãi mình sẽ vẫn bị stuck ở trong đấy nên là em đã kịp thời nhận ra và wow, may là em đã áp dụng cái việc đấy cho đến bây giờ. Yeah. That's really good. Chị nghĩ là có một cái mà em highlight đó là
Em bắt đầu fail rất là nhiều, UC chị cũng thế. Chị nghĩ UC là nơi để chị học cách fail rất là tốt luôn. Và chị carry lesson này sau này khi em lên đại học và em, đi làm các thứ, em sẽ hiểu thêm những cái bài học này giúp em như thế nào. Ví dụ là vì chị fail rất là nhiều UC, cái môi trường ở UC ấy đó là, khi em fail ấy, em có cơ hội để học và grow rất là nhanh với sự giúp đỡ của thầy cô và hay là đôi lúc, là mình sẽ figure it out trong cái, môi trường của mình luôn. Thì sau đấy em sẽ rèn luyện một cái kỹ năng đó là learn lesson từ những cái failure của mình, hay là mình bị stuck vào một cái chỗ nào thì mình sẽ somehow là biết cách để mà có thể, tìm được cái solution rất là tốt. Thì cái kỹ năng này cực kỳ quan trọng luôn. Nhưng mà chị cũng nốt ở đây luôn đó là có một số bạn thì ví dụ là khóa chị ở Biên Sơn có một số bạn thì sau khi mà bạn fail quá nhiều ấy, bạn quyết định là come back to their country. Là không phải ai cũng có được đủ cái sự resilience để mà có thể keep going ấy. Cho nên là, ừm, cái việc failure rất là quan trọng và các bạn handle nó như thế nào ấy, bởi vì không có ai thích rejection hết à. Nên là khi mà mình có những cái trải nghiệm như thế, thực ra đó đều là những cái lesson rất là tốt để cho mình học, để mình có thể improve, đúng không? Thì có rất là nhiều bạn, apply UC rồi và sau đấy, tháng 5 này chị đọc rất, rất, rất nhiều đơn. Đây năm thứ 3 chị làm tuyển chọn rồi, thì năm nay chị khá là excited, đọc để đọc đơn. Và chị thấy có một cái điểm mà, rất là nhiều bạn thường làm ấy, như chị, kiểu, briefly touch upon ấy, đó là các bạn thường có những cái người mentor, và mentor thì không sao cả, chị nghĩ như thế. Nhưng mà các bạn chưa đưa được cái bản cá tính của mình vào ấy, thì khi mà nộp đơn các bạn cảm giác chị đọc và chị cảm giác là, những cái bạn này đang làm một cái khuôn mẫu mà các bạn nghĩ là các anh chị có thể thích. Thì em có thể chia sẻ thêm cho, những cái lời khuyên của mình cho những cái bạn mà nộp đơn năm nay được không? Để khi các bạn nghe các bạn hiểu là, ô kê, mình nên lắng nghe những cái điều đấy để mình có thể thể hiện bản thân tốt hơn. Ừm, ờm, em lúc mới đầu em apply university em cũng rất là loay hoay làm sao để hiện bản thân tốt nhất, làm sao để MC thấy được là đây là những cá tính của mình đây đây thật sự là mình. Ừm, Và lúc mà em may mắn em được, interview alumni interview với chị thì em có hỏi là chị là "Bây giờ chị có advice nào cho em không?" Be yourself thì cho tới bây giờ em vẫn thấy cái be yourself lại là một cái advice mà thật sự là quan trọng. Mặc dù nghe nó có vẻ là, nó hơi khuôn mẫu, nó hơi cliché, nó cũng không không hay lắm, nhưng mà thật sự lúc mà mình áp dụng và mình hiểu sâu được thì em thấy đó lại là một cái advice rất tốt. Vì mỗi người thì có một cái perspective, một cái perspective, góc nhìn riêng, mọi người ừm, không ai giống ai hết á. Nên là em thấy là mình cố gắng như thế nào thì mình thể hiện ừm, cho thì chính vì những cái cá tính như thế thì nó mới tạo nên UWC. Nếu mà tưởng ừm, tượng ai mà không giống nhau thì ừm, nó sẽ không còn là UWC nữa. Nên là ừm, nếu mà em mong là những bạn nào mà sắp apply trong năm tới, hãy, cố gắng thể hiện bản thân đấy, hoặc mình được inspire được điều gì, hoặc là ừm, có cái biến động gì, những cái stories nào của trong trong cuộc đời của các bạn mà các bạn muốn ừm, share ra với mọi người là thì nó đã góp phần làm nên con người của mình ngày hôm nay trở nên tốt hơn không? Thì em ừm. thấy đó là cái điều quan trọng hơn là cố gắng tìm cách là lấy những cái traits của những người đã đỗ hoặc là những người khác để cố gắng apply vào bản thân. Đúng rồi, chị hoàn toàn đồng ý với cái đấy. Cái này lời khuyên literally là các anh chị cho every year và sau đấy vẫn thấy nhiều bạn, có một số bạn hình như là được mentor hay là được coach bởi the same person ấy. Sau đấy đọc đơn thấy các bạn gần gần giống nhau hết luôn, nên là chị thấy cũng phí. Có thể là khi các bạn là vì him or herself thì có nhiều opportunity hơn, mọi người sẽ đọc và thấy được cái màu của bạn nhiều hơn ấy. Đấy, nên là rất là tốt. Và bây giờ câu hỏi cuối cùng của chị thì liên quan đến tương lai một chút, thì em, có thể share với các bạn đó là có cái định hướng nào trong tương lai, cái ngành học nào mà em muốn pursue khi mà em đi vào đại học không? Em đang chuẩn bị apply thì major mà em rất là yêu thích đó chính là education. Cái hồi Hứm, mà kể ở trong panel interview là em thật sự đam mê education và cho tới bây giờ cái passion đấy nó vẫn ở trong em. Em tìm những cái passion liên quan ví dụ như là em làm cái hoạt động service activity là
enlightenment là kiểu đến các trường học rồi là dạy họ những cái skills hoặc là plan thì vẫn là liên quan đến education hoặc là cái hoạt động research liên quan đến education. Em vẫn rất là passionate và inspired. Em rất là muốn theo đuổi cái ngành này trong tương lai và sắp tới thì em cũng chuẩn bị apply university nên là em cũng khá là mong chờ bởi vì em vẫn áp dụng được một cái gì đó liên quan đến education và có nhiều cái mà em vẫn đang rất là mong chờ là không biết là mình sẽ làm được những gì, cống hiến gì cho mọi người hoặc là mình có cái ảnh hưởng gì đó không. Thì cái câu chuyện mà em rất là mong sau này sẽ được hé lộ, được vén màn và để em có thể thích hơn là bản thân mình như thế nào. Ok, chị tin là tất cả những cái mong ước của em đều có thể trở thành hiện thực. Và khi mà đọc đơn của em ban đầu ấy, hay nói chuyện với em lần đầu tiên, sau đấy cho đến final interview, chị luôn luôn cảm nhận được cái passion đấy của em, đó là làm một cái gì đấy có thể cống hiến cho xã hội. Và chị tin đó là với cái mong muốn của em, với cái sự cố gắng và nỗ lực không ngừng của em, thì tất cả các ước mơ đều có thể trở thành hiện thực. Và chị chúc cho em cái học kỳ vừa chuẩn bị xong học kỳ 1 rồi, chuẩn bị qua học kỳ 2, cái thời gian còn lại của UC là cái thời gian tốt đẹp nhất cho em, cũng như là thể có một cái kỳ apply rất là tốt vào Đại học Mỹ nha. Dạ, cảm ơn chị rất là nhiều. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian lắng nghe Sunny Valley thung lũng nắng. Nếu bạn thấy tập này hữu ích, đừng quên chia sẻ cho người thân yêu và để lại đánh giá để podcast được lan tỏa xa hơn nhé. Hẹn gặp lại các bạn vào tuần sau. Chúc các bạn luôn bình an, đầy năng lượng và sống đúng với chính mình.